Chào mừng các bạn đã đến với KuCoin Review. Nếu thấy hay, xin hãy cho Adsin một like, share, cũng như đăng ký kênh để có thể nhận thêm các thông báo về video mới nhé. Trong góc tối ẩm thấp của một tiệm sách cũ, gã chủ tiệm với nụ cười đầy ẩn ý khẽ đẩy về phía chàng trai trẻ một cuốn sách bìa da cũ kỹ. Chỗ ta có một cuốn tuyệt thế hảo thư, giọng lão mật ngọt, tổng hợp tinh hoa của tu chân dị giới, cổ trang và cả thú nương. Đôi má Lâm Hân ửng đỏ, cậu lắp bắp đọc khẽ dòng chữ trên bìa. Cửu Châu Thú Nương tập. Đúng vậy, lão chủ tiệm nháy mắt, nụ cười càng thêm gian xảo. Có tình tiết, có tình cảm, cực phẩm hiếm có, đàn ông xem xong đều phải thốt lên hai chữ tuyệt vời. Lâm Hân vờ ho khan, cố giữ vẻ mặt nghiêm túc trong khi bàn tay đã lén lút đưa mã thanh toán ra trước mặt lão. Khụ, thứ tôi tìm là sách tham khảo về giải phẫu người và động vật. Hai mắt lão chủ tiệm sáng rực lên, lão hiểu ý. Hiểu rồi. Lão vội vàng gật đầu lia lịa. Không sai, chính là nó đấy. Vẽ người và động vật. Thấy cậu đây có duyên, tác giả vừa ghé qua dặn ta bán rẻ cho cậu đó. Vừa nói, lão vừa lén lút nhét cuốn sách vào ba lô cậu. Thật sao? Lâm Hân ngơ ngác gãi đầu. Nhanh chóng quay về nhà khi cánh cửa phòng đóng sầm lại. Lâm Hân thở hổn hển đặt cuốn sách cắm lên bàn như một báu vật. Năm nay 18 tuổi, phải làm một việc lớn, cậu tự nhủ. Nhưng có dùng sức thế nào cuốn sách cũng không hề nhúc nhích. Quái lạ, sao không mở ra được? Ngay khi cậu còn đang hoang mang, nghe cuốn sách đột nhiên bừng lên một vầng hào quang chói lòa. Một giọng nói ma mị quyến rũ đến chết người vang lên từ hư không. Mở ra rồi, một trên 300 năm cuối cùng nô gia cũng chờ được người. Từ trong trang sách, vô số hình ảnh những thiếu nữ tuyệt sắc giai nhân hiện ra vây quanh cậu. Giọng nói của họ như suối reo, như gió thoảng rót vào tai cậu những danh xưng xa lạ. Vua của ta, vua đại nhân, vua đệ đệ, vua ca ca. Lâm Hân sững sờ, hai mắt lấp lánh, máu nóng dồn lên não phun phè phè. Đây là thế giới thần tiên gì vậy? Chưa kịp dứt lời kinh ngạc, từ trong cuốn sách có vô số cánh tay vươn tới tóm lấy cậu. Chờ đã, chuyện gì thế này? Cậu thất kinh la lên, cố vùng vẫy trong tuyệt vọng. Nhưng sức mạnh ma quái ấy là không thể chống cự. Cậu bị kéo thẳng vào trong vòng xoáy ánh sáng, tiếng hét cuối cùng chìm nghỉm vào bóng tối. Tôi chỉ muốn xem thử thôi mà. Không biết đã qua bao lâu, đôi mắt nặng trĩu của Lâm Hân khẽ mở rồi bừng lớn kinh hoàng. Cậu ngồi bật dậy, xung quanh là một khu rừng xa lạ. Đây là đâu? Mình xuyên không rồi? Nhìn xuống dòng nước trong veo trước mắt, cậu thấy một khuôn mặt xa lạ. Cơ thể này không phải của cậu. Đúng lúc này, ký ức hỗn loạn của nguyên chủ điên cuồng tràn vào tâm trí, xé toạc linh hồn cậu. Thế giới này, nhân tộc mượn sức mạnh của nguyên thú để hấp thu linh khí tu luyện. Chủ nhân của cơ thể này, một kẻ cũng tên Lâm Hân, vì quá nghèo không mua nổi nguyên thú, ngày ngày chỉ biết trèo tường học lỏm. Vừa mới đây, gã Lâm Hân tội nghiệp này đã vô tình đụng phải con trai thành chủ đang âm mưu hạ thuốc một cô gái. Hắn bị truy sát, trong lúc chạy trốn đã vấp phải một tảng đá mà chết. Số mệnh đã định không sống qua nổi hôm nay sao? Thảm thật! Lâm Hân bất lực thở dài, cảm thấy cái chết đang kề cận. Đột nhiên, một giọng nói thì thầm quen thuộc vang lên bên tai. Đáng thương lắm phải không? Không chỉ trùng tên, tướng mạo hai người cũng rất giống nhau. Cuốn Cửu Châu Thú Nương tập lơ lửng trước mặt cậu, giọng điệu đầy vẻ dụ dỗ. Trùng sinh vào cơ thể này là ảnh hưởng nhỏ nhất với ngươi rồi, còn không mau cảm tạ ta đi. Đóng phim kinh dị hả? Lâm Hân hoảng hốt tung một cước đá văng cuốn sách. Là mi dẫn ta đến đây phải không? Cuốn sách hộc ra một ngụm máu, vội vàng giải thích. Ta không có ác ý. Đúng lúc này, đám người của phủ thành chủ đã đuổi tới. Tìm thấy rồi, hắn ở đằng kia. Chết tiệt! Lâm Hân nghiến răng, bây giờ cậu tay không tấc sắt, làm sao chống lại đám chó săn này? Cuốn sách bay vòng quanh cậu cười khoái trá. Ngươi không thoát được đâu, ký khế ước với ta đi. Ngươi có thể mượn sức mạnh của thú nương để giết sạch bọn chúng. Nhìn đám người phủ thành chủ đang lăm vũ khí lao tới, bóng ma tử vong dần bao phủ. Lâm Hân không còn lựa chọn nào khác, cậu gầm lên. Nói mau, làm sao để ký khế ước? Rất đơn giản, cuốn sách xoay người lại, ấn tay lên đây là được. Không cho cậu kịp suy nghĩ, lưỡi búa sáng loáng của đám người phủ thành chủ đã vung lên. Lâm Hân gầm lên, dồn hết sức bình sinh ấn mạnh bàn tay vào lưng cuốn sách. Tùy ý ngươi vậy, dù sao ta cũng hết đường lui rồi. Yên tâm, ta không hại ngươi. Một cột sáng vàng rực từ trên trời giáng xuống bao bọc lấy Lâm Hân. Thanh âm máy móc của hệ thống vang vọng trong đầu cậu.
Người khế ước Lâm Hân xác nhận sở hữu tiên cực thánh thể. Bắt đầu ký kết. Chém chết hắn. Đám gia đình không nhìn thấy cuốn sách, chỉ thấy Lâm Hân đang làm trò con bò. Chúng gầm lên rồi đồng loạt phi búa về phía cậu. Có thể nhanh lên không? Lâm Hân mồ hôi túa ra như tắm, hét lớn. Khế ước hoàn thành, có thể rút thú nương đầu tiên. Chỉ chờ có vậy, cậu hét lên trong hoảng loạn, rút, lập tức, ngay bây giờ. Một luồng chân hỏa màu đỏ rực từ trong cuốn sách phụt ra, tạo thành một bức tường lửa thiêu cháy tất cả vũ khí đang bay tới. Chúc mừng, rút chúng thú nương thái cổ hỗn độn hệ, chân hỏa phượng hoàng Cơ Khả. Giữa biển lửa, một thiếu nữ với mái tóc đỏ rực như dung nham dung mạo tuyệt thế, toàn thân tỏa ra khí tức cao quý cổ xưa. Nàng khẽ cúi người, giọng nói mềm mại uyển chuyển. Vua của ta. Đám gia đình không khỏi sững sờ, mắt chữ A, mồm chữ O. Nguyên thú hình người, là loại cao cấp nhất. Một tên trong số chúng nuốt nước bọt, ánh mắt lóe lên vẻ tham lam tột độ. Chắc chắn là trộm được, còn chưa kịp dạy dỗ. Bắt về hiến cho thiếu gia. Cơ Khả vẻ mặt lạnh lùng, chỉ với một cái phất tay, uy áp tỏa ra khiến tên gia đình gần nhất tan biến tức thì. Ồn ào. Chỉ một từ thốt ra, lạnh như băng giá cửu tuyền. Lâm Hân chết sững, yết hầu chuyển động một cách khó khăn. Đòn này quá mức kinh thiên động địa rồi. Nhưng ngay sau đó, khí tức uy nghiêm của vị thần thái cổ bỗng chốc tan biến. Cơ Khả áp sát tới, đôi mắt rực lửa giờ đây ngập tràn nhu tình và sự chờ đợi thiên niên. Vua của ta. Giọng nàng mềm mại. Cuối cùng nô gia cũng chờ được người rồi. Khoan đã. Lâm Hân lùi lại, lúng túng chỉ tay về phía đám gia đình. Hay là chúng ta giải quyết bọn họ trước đi. Nếu không thì... Cậu chưa kịp dứt lời, Cơ Khả đã nhảy lên ấn người cậu xuống đất, hơi thở nóng rực phả vào mặt. Loại chuyện nhỏ này, lát nữa rồi nói. Nàng hờ hững đáp, đôi tay không thành thật lần mò trên người cậu. Bây giờ, người ta chỉ muốn... Đôi mắt nàng long lanh như chứa cả một trời sao, giọng nói đầy mê hoặc. Vua của ta, chúng ta làm việc chính trước đi. Bàn tay nàng đã không chút do dự mà hướng thẳng đến thắt lưng quần của cậu. Dừng lại. Lâm Hân hoảng hốt la lên, dùng hết sức bình sinh đẩy cô ra. Cô nói cho rõ ràng đã. Ai đời vừa gặp mặt đã lột quần người khác như vậy? Cơ Khả quỳ trên mặt đất, ánh mắt nhìn anh vừa như một bề tôi trung thành, vừa như một người vợ tủi hờn. Người là yêu hoàng chuyển thế, ta là phi tử của người. Yêu tộc đang lâm nguy, cần người chủ trì đại cục, giúp tộc ta khai chi tán diệp một lần nữa lớn mạnh. Lâm Hân bật phát dậy như bị điện giật, mặt đỏ bừng. Khoan đã, tôi chỉ là một người bình thường. Sao lại thành yêu hoàng được? Người có thể mở cuốn sách đó chính là minh chứng hùng hồn nhất. Cơ Khả quả quyết, trong thiên hạ này chỉ có huyết mạch của yêu hoàng mới có thể mở ra Cửu Châu Thú Nương tập. Cơ Khả vẻ mặt thoáng chút ấm ức. Không thể lầm được, chẳng lẽ nô gia không đáng để Ngô Hoàng sủng hạnh sao? Một cuộc đấu tranh dữ dội nổ ra trong đầu Lâm Hân. Một bên là lý trí đang gào thét cảnh báo, một bên là bản năng đàn ông đang gầm gừ. Phúc lợi dâng đến tận cửa thế này, từ chối liệu có phải là người không? Lý trí giãy giụa được vài giây rồi bị cậu thẳng tay bóp chết. Đến đây đi. Cậu hùng hồn tuyên bố. Vâng. Cơ Khả vui mừng nhào tới. Lâm Hân bị đè chặt xuống đất. Trong giây phút cuối cùng của sự trong trắng, anh mím chặt môi, lý nhí. Xin hãy dịu dàng một chút, ta vẫn còn là... Đột nhiên, một luồng sáng lóe lên, Cơ Khả hét lên một tiếng rồi bị hút ngược vào trong cuốn sách trước sự ngỡ ngàng của Lâm Hân. Cuốn sách bay lơ lửng, phát ra giọng nói lạnh lùng. Bây giờ không phải lúc làm chuyện này. Lâm Hân, mặt mày nhăn nhó như ăn phải ớt. Cậu chộp lấy cuốn sách, điên tiết gào lên. Ta chuẩn bị xong hết rồi. Ngươi gây rối cái gì chứ? Thả ta ra, nô gia không chờ được nữa. Tiếng Cơ Khả vọng ra từ bên trong. Cuốn sách run lên bần bật, hoảng sợ la lớn. Ngươi có biết nếu bây giờ lên hỏa tiễn với cô ta thì kết cục sẽ là gì không? Là gì? Lâm Hân nhớn mày. Cúc cung tần tỵ đến chết mới thôi. Cuốn sách giải thích một tràng dài. Nguồn sức mạnh của thế giới này gọi là cực. Lâm Hân sở hữu tiên cực thánh thể, có thể trực tiếp hấp thu cực và truyền ngược cho thú nương thông qua việc sủng hạnh. Nhưng người vừa mới đến đây, lượng cực trong người gần như bằng không. Cơ Khả lại là thủy tổ yêu tộc. Nhu cầu của nàng vượt xa tốc độ hấp thu của người gấp vạn lần. Cưỡng ép lên xe, kết quả duy nhất chính là kiệt sức mà chết. Mặt Lâm Hân từ đỏ chuyển sang xanh rồi trắng bệch. Đây chẳng phải là bị hút cạn dương khí đến chết sao? Cậu trừng mắt nhìn cuốn sách, nghiến răng kèn kẹt. Thiết lập quan trọng như vậy, ngươi không thể nói ngay từ đầu được à?
Cậu cầm cuốn sách đập thẳng xuống đất. Còn nữa, yêu tộc là cái quái gì? Ngươi là ai? Giải thích rõ ràng cho ta. À, đừng đập, ta nói. Cuốn sách hét lên. Năm xưa yêu hoàng vẫn lạc, nhân tộc và ma tộc hợp sức tấn công yêu đô. Để bảo vệ huyết mạch cuối cùng, yêu hậu đã phong ấn 5 vị thú nương mạnh nhất vào trong ta, đưa ta đến trái đất. Sứ mệnh của ta là chờ đợi yêu hoàng chuyển thế, cùng 15 vị thú nương xây dựng lại yêu tộc. Lâm Hân chết lặng. Hóa ra cái chức yêu hoàng này thực chất là một cỗ máy sinh sản không hơn không kém. Ngươi cũng đừng bi quan, cuốn sách lại nói. 15 vị đều là mỹ nhân được lựa chọn kỹ càng. Không chỉ có gà, hồ ly, thỏ, mà còn có cả hổ, gấu và thần lằn. Ai mà thèm làm chuyện kỳ lạ với thần lằn chứ? Lâm Hân bấn loạn gào lên, vươn tay bóp cổ cuốn sách. Ta từ chối. Nhân ma hai tộc đều xem yêu tộc là cái gai trong mắt. Ta vừa lộ diện chắc chắn sẽ bị loạn đao chém chết. Quá nguy hiểm, ta không lái xe. Giọng điệu của cuốn sách đột nhiên trở nên âm u. Khế ước đã ký, hối hận cũng đã muộn. Nếu ngươi từ chối hợp tác, vậy ta sẽ để họ chia nhau ăn sạch ngươi. Một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng Lâm Hân. Ngươi là ma quỷ sao? Cậu xoa xoa thái dương, não bộ điên cuồng tính toán. Hiện tại, đám thú nương này chắc chắn muốn một lần hút cạn mình. Phải giả vờ đồng ý để nó giúp mình phong ấn họ lại. Cơ khả kia trông rất lợi hại, có cô ấy ở đây, mình sẽ an toàn hơn. Nghĩ đoạn, cậu bỗng nở một cười gượng gạo. Thật ra thì, mỗi tối vất vả một chút cũng không sao. Cậu vờ như đã chấp nhận số phận, rồi hỏi. Phải rồi, ngươi nói ta hấp thu cực mọi lúc, sao ta không có cảm giác gì hết? Lát nữa, lúc ngươi đánh nhau sẽ biết. Đánh nhau? Chẳng lẽ? Lâm Hân còn chưa kịp hiểu. Một thanh phi kiếm sắc bén đã bất ngờ lao vụt tới, hướng thẳng về cậu. Chỉ với một cái xoay người, cậu đã dễ dàng tránh né được nó. Từ trong rừng, tên công tử bột Lưu Đại Điêu ngạo mạn bước ra, theo sau là đám gia đình vừa chạy thoát. Hắn nhếch mép cười khẩy. Có thể tránh được một đòn của ta. Tiểu tử thối, xem ra lúc trước ta đã xem thường ngươi rồi. Một tên gia đình bên cạnh vội nịnh nọt. Tiểu tặc, nguyên thú của ngươi đâu? Mau thả ra cho thiếu gia bọn ta chiêm ngưỡng một chút đi. Lâm Hân thầm kêu không ổn. Quả nhiên đám gia đình bỏ chạy là để dẫn Lưu Đại Điêu tới rồi. Bên trong Cửu Châu thú nương, một cơn thịnh nộ kinh thiên động địa bùng nổ. Sắc mặt Cơ Khả trắng bệch vì tức giận. Nàng nghiến răng gầm lên. Lũ khốn kiếp, dám đụng đến đại bảo bối Ngô Hoàng của ta, ta thề sẽ đổ sát tất cả các ngươi. Cùng lúc đó, thanh âm lạnh lùng của Cửu thú nương vang lên trong tâm trí Lâm Hân. Trận này, ngươi tự mình lên đi. Cảm nhận được luồng sức mạnh cuồn cuộn trong cơ thể, Lâm Hân vẫn ngơ ngác hỏi lại. Cái gì, ta tự mình lên ư? Nhưng, từ nhỏ đến lớn ta đánh nhau chưa từng thắng bao giờ. Phía đối diện, Lưu Đại Điêu cười một tiếng gian ác, vung tay ra lệnh. Bắt lấy nó! A Hổ gầm lên một tiếng, lao tới như mãnh thú. Đám gia đình xung quanh cất tiếng cười nhạo báng. Hừ, một tên dân đen mà cũng xứng có cực phẩm nguyên thú sao? Chắc là đã phải vận cứt chó rồi. Đừng ép người quá đáng, Lâm Hân gầm lên vung ra một quyền. Miệng thì luôn mồm kêu than chưa từng thắng, nhưng nắm đấm của hắn lại xé gió lao đi, mang theo một kình lực không thể xem thường. Một quyền duy nhất. A Hổ còn chưa kịp hiểu chuyện gì đã bị đánh bay như một con diều đứt dây, văng xa hàng chục mét. Lâm Hân kinh ngạc nhìn vào nắm tay mình, nội tâm chấn động. Đây chính là sức mạnh của cực sáo. Chẳng qua chỉ là uy lực hấp thu trong một tiếng mà thôi. Giọng Cửu Châu thú nương vang lên, bất thình lình, 4 con linh xà từ đâu lao tới, quấn chặt lấy tứ chi Lâm Hân, treo bổng hắn lên không trung. Lưu Đại Điêu bước tới, vẻ mặt đắc thắng. Tiểu tử, muốn ở trước mặt ta giả heo ăn thịt hổ? Ngươi chưa có cửa đâu. Hắn tụ lực vào tay, gào lên. A Hổ, cùng lên. Ngay lúc Lưu Đại Điêu định ra đòn kết liễu, một tiếng quát trong trẻo như chuông bạc từ xa vọng tới, mang theo uy quyền không cho phép kháng cự. Lưu Đại Điêu, dừng tay. Lưu Đại Điêu và A Hổ chới với ngã nhào. Hắn kinh hãi nhìn về phía người vừa tới. Muội, sao muội lại đến đây? Chẳng lẽ đã biết kế hoạch của ta? Trình Miễu Miễu, con gái của đường chủ Võ Tâm Đường bước tới, đôi mày thanh tú nhíu lại. Ngươi lại ức hiếp bạn học phải không? Lâm Hân ngẩng lên, trái tim khẽ run rẩy khi nhận ra nữ thần trong lòng mình. Lưu Đại Điêu vội vàng chối bay. Không có, ta không có. Con xảo biện. Trình Miễu Miễu hừ lạnh. Ta đã tận mắt nhìn thấy, có tin ta nói với cha ngươi không? Nghe đến đây, Lưu Đại Điêu sợ đến xanh mặt, vội quỳ xuống van xin. Đừng mà, ta không dám nữa.
Lâm Hân bỗng ngẩng đầu, nụ cười khẩy nở trên môi. Ánh mắt hắn không còn vẻ e dè, giọng nói trầm xuống, đầy vẻ tự tin và ngạo nghễ, thay Lưu Đại Điêu trả lời. Bởi vì hắn không lợi hại bằng ta cho nên muốn ỷ đông hiếp yếu để tìm lại thể diện. Trong đầu hắn đã có toan tính nếu thông qua Trình Miễu Miễu mà vào được Võ Tâm Đường, học được công pháp, ít nhất cũng phải có năng lực tự bảo vệ mình. Nói bừa. Lưu Đại Điêu tức điên, gân cổ cãi. Lão tử sẽ đấm dụng hàm ngươi. Dứt lời, hắn cùng A Hổ một lần nữa lao lên, vận dụng tứ tinh xà phược trận do chính cha hắn sáng tạo, một trận pháp mà ngay cả cao thủ linh nguyên cảnh tam trùng thiên cũng khó lòng thoát được. Đối mặt với tử trận, Lâm Hân chỉ cười lạnh một tiếng. Thân hình hắn đột ngột xoay một vòng với tốc độ kinh hoàng, tạo ra một cơn lốc nhỏ phá tan xiềng xích. Trong cái chớp mắt kinh hoàng của Lưu Đại Điêu, Lâm Hân đã xuất hiện giữa hắn và A Hổ, hai tay như hai gọng kìm thép, tóm chặt lấy đầu của cả hai rồi đập mạnh vào nhau. Chết này! Một tiếng bốp vang lên, cả hai ngã gục tại chỗ. Trình Miễu Miễu đứng chết chân, đôi mắt đẹp sáng rực lên. Nhặt được bảo bối rồi. Tại Võ Tâm Đường, Trình Miễu Miễu với đôi mắt lấp lánh như sao trời, không giấu nổi vẻ phấn khích, huyên thuyên kể lại toàn bộ câu chuyện cho phụ thân. Đúng vậy đó cha, cậu ta chưa từng học qua công pháp nào, tuyệt đối là thần lực bẩm sinh, cha nhận là làm đệ tử đi. Đường chủ Đình Phong khẽ vuốt râu. Thú vị. Một tên nhóc vô danh lại có thể đánh bại con trai của thành chủ. Ta phải đi xem thử rốt cuộc là thiên tư bậc nào. Trong phòng luyện công, Lâm Hân đang đắm chìm trong ảo mộng về một tương lai huy hoàng với tiên cực thánh thể. Nhưng ảo mộng vĩ nghiệp chưa kịp thành hình, đã bị một thân ảnh yêu kiều phá vỡ. Cơ Khả bất ngờ hiện thân, vòng tay mềm mại ôm chặt lấy hắn từ phía sau, giọng nói ma mị thì thầm bên tai. Ngô Hoàng, Nô gia không thể chờ đợi thêm được nữa. Lâm Hân giật bắn mình, gào thét trong tâm trí. Sao ngươi lại thả cô ta ra? Cửu Châu thú nương thở hồng hộc. Cực trong cơ thể ngươi càng dồi dào, sức hấp dẫn với cô ta càng lớn, ta không khóa nổi nữa. Phải tuyệt đối giữ mình, nếu không ngươi sẽ bị hút cạn đó. Cơ Khả ngồi lên người hắn, quyến rũ hỏi. Ngô Hoàng, ngài thích bộ y phục này của Nô gia không? Lâm Hân toát mồ hôi hột, chỉ có thể gật đầu lia lịa. Vậy, mau cho Nô gia một phần thưởng yêu thương đi. Hắn thầm nghĩ, chẳng lẽ hôm nay phải lái xe thật sao? Lỡ Trình Miễu Miễu quay lại thì tiêu đời. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, một luồng uy áp kinh người từ bên ngoài đột ngột ập đến, cánh cửa phòng luyện công bị một cước đạp tung. Một tiếng gầm đầy phẫn nộ vang dội khắp Võ Tâm Đường. Thằng súc sinh nào dám đánh con trai ta, cút ra đây cho lão tử. Thành chủ Sơn Dương quận, Lưu Thiết Trụ, mặt đầy sát khí bước vào, đối diện với đường chủ Trình Phong. Lưu thành chủ, đây là đạo đường, xin người chú ý. Trình Phong có ý can ngăn. Tiểu tử đó đánh con trai ta, hôm nay dù Thiên Vương lão tử đến hắn cũng phải chết. Lưu Thiết Trụ gầm lên. Ngay lúc đó những âm thanh ám muội từ trong phòng vọng ra. Không được, bỏ ra, đừng kéo quần ta. Tất cả mọi ánh mắt đổ dồn về phía cửa, rồi chết lặng. Lưu Đại Điêu vừa nhìn thấy liền chỉ tay hét lớn. Chà, chính là nó. Lưu Thiết Trụ nhìn cảnh tượng hỗn loạn trước mắt, che trán gầm lên. Lâm Hân, mặc quần vào cho ta, đừng làm bẩn mắt lão tử. Lưu Thiết Trụ không được làm bừa. Trình Phong hốt hoảng lao tới, chụp lấy cánh tay đang tụ lực của vị thành chủ đang nổi cơn tam bành. Nụ cười gian trá nở trên môi, Lưu Thiết Trụ quẳng ra một miếng ngọc bội, ánh sáng tà dị lóe lên. Ngươi đừng xía vào chuyện của ta. Từ trong luồng sáng, một con thiên nhận đường lang 4 sao khổng lồ hiện hình, cặp càng sắc như đao của nó khẽ động, mang theo sát khí lạnh lẽo. Lâm Hân nằm sõng xoài dưới đất, nhưng đôi mắt lại sáng rực lên một cách kỳ lạ. Ngọc bội có thể hóa thành nguyên thú. Giữa lúc đó, Cơ Khả với vẻ kiêu ngạo cố hữu khoanh tay bước tới, có chân vô tình dẫm thẳng lên đầu Lâm Hân. Chỉ là một con bọ ngựa nhỏ bé, Ngô Hoàng cứ nghỉ ngơi để Nô gia xử lý nó. Ánh mắt Lưu Thiết Trụ quét qua Cơ Khả, khóe miệng nhếch lên một nụ cười thèm thuồng. Tiểu tử này quả nhiên sở hữu một nguyên thú hình người, lão thầm nghĩ, chuyến này không uổng công. Đám gia đình phía sau cũng bắt đầu gào thét, dẫn đầu là con trai lão. Tên nghèo kiết xác Lâm Hân đó lấy đâu ra nguyên thú cao cấp vậy? Hắn đến bài học còn phải nghe lén, làm sao mua nổi. Đẹp quá, ta muốn có nàng. Những lời đó như đổ thêm dầu vào lửa, sự hưng phấn trong lòng Lưu Thiết Trụ bùng cháy. Lão gầm lên, thiên nhận đường lang, xé xác nó cho ta. Con bọ ngựa lao tới như một cơn lốc. Cơ Khả né trái tránh phải,
nhưng một đường rách xoạt trên bộ y phục tinh xảo đã khiến cô nổi giận. Con bọ ngựa thối tha! Cô rít lên, dám làm hỏng quần áo của ta. Nhìn trận chiến, tim Lâm Hân như thắt lại. Không có nguy hiểm chứ? Rốt cuộc Cơ Khả là nguyên thú cấp bậc gì mà đến đòn tấn công của thú 4 sao cũng không tránh được. Giọng nói của Cửu Châu thú nương vang lên trong tâm trí hắn. Thân là yêu tộc, Cơ Khả có thể xem là nguyên thú cấp cao nhất, nhưng vì bị phong ấn quá lâu, sức mạnh đã hao mòn không còn như xưa. May mắn thay, hỏa khắc mộc nàng ta sẽ không gặp vấn đề. Lời nói còn chưa dứt, cơn thịnh nộ của Cơ Khả đã lên đến đỉnh điểm. Cô há miệng, một ngọn chân hỏa cùng bạo phun ra, cuốn thẳng về phía con bọ ngựa. Ngọn lửa gầm thét, nuốt chửng con thú trong chớp mắt, ép nó phải thu mình về lại miếng ngọc bội vỡ nát. Nhưng ngay khi Cơ Khả vừa thu chiêu, một bóng đen đã ập tới từ phía sau. Lưu Thiết Trụ giơ bàn tay đầy tham lam, lao đến như một con thú đói. Nguyên thú này không tệ, nó thuộc về ta rồi. Một tiếng động kinh thiên vang lên, Lưu Thiết Trụ còn chưa kịp chạm vào Cơ Khả đã bị một quyền không biết từ đâu tới đánh bay lên không trung. Trình Phong đang đứng xem cũng phải trợn trừng mắt. Kẻ ra tay lại chính là Lâm Hân. Hắn làm sao có thể theo kịp tốc độ của Lưu Thiết Trụ? Sau cú đấm trời giáng, Lâm Hân lảo đảo ngã ngã về phía sau. Ngô Hoàng! Cơ Khả hốt hoảng lao tới đỡ, nhưng ngay lập tức Lâm Hân đã bật dậy, nhẹ nhàng nhảy khỏi bức tường, kéo Cơ Khả vào lòng. Hắn ngạo nghễ tuyên bố, ánh mắt sắc như dao, cô ấy là của ta, ai cũng đừng hòng đoạt đi. Trái tim Cơ Khả run lên, hai hàng lệ tuôn rơi. Lời này, chẳng lẽ Ngô Hoàng đang tỏ tình với nô gia? Lưu Thiết Trụ loạng choạng đứng dậy, cơn giận dữ khiến khuôn mặt lão vặn vẹo. Lần này là ngươi tự chuốc lấy, yếu đuối không phải là tội chết, nhưng yếu đuối mà còn chiếm giữ nguyên thú cấp cao thì đáng phải chết. Giao nó cho ta có thể tha cho ngươi một mạng. Lâm Hân chỉ dùng có 20% sức lực, hắn thầm tính toán, 80% còn lại dồn hết vào một trận này để giải quyết triệt để tên phiền phức này. Nghĩ vậy, hắn nhếch mép cười, ngoắc tay đầy khiêu khích. Nói nhảm nhiều quá, có bản lĩnh thì tự đến mà cướp. Cha, mau giúp hắn. Trình Miễu Miễu lo lắng quay sang cha mình. Lưu Thành Chủ dù sao cũng là tu vi thiên nguyên cảnh tam trùng thiên, cả quận Sơn Dương này ngoài người ra không ai cản được ông ta đâu. Trình Phong chỉ vuốt râu, ánh mắt sâu thẳm. Đừng vội, ông thầm nghĩ, Lâm Hân này đã tạo ra quá nhiều kỳ tích rồi. Có lẽ lần này hắn thật sự có thể. Suy nghĩ của ông bị cắt ngang bởi tiếng gầm của Lưu Thiết Trụ. Chiêu thiên truy phá của ta thế như sấm sét nhanh như chớp giật. Một khi phát động, không ai có thể tránh né. Chết dưới chiêu này là vinh hạnh của ngươi. Mặt đất rung chuyển dữ dội. Trình Phong đột ngột mở bừng mắt, mồ hôi lạnh túa ra. Cái gì? Thiên truy phá? Ông không thể ngồi yên được nữa, điên cuồng lao về phía trước, gầm lên. Lưu Thiết Trụ, người điên rồi sao? Dùng chiêu đó với một thanh niên. Nhưng đã quá muộn. Lâm Hân chỉ kịp đẩy mạnh Cơ Khả ra xa. Nhanh quá, hắn kinh hãi thốt lên, dù mình né được, Cơ Khả cũng sẽ bị đánh trúng. Ngô Hoàng, cẩn thận! Tiếng hét của Cơ Khả xé tan không khí. Trong khoảnh khắc sinh tử, Lâm Hân tập trung toàn bộ năng lượng. Một quyền kinh thiên động địa của Lưu Thiết Trụ giáng thẳng xuống, đập hắn văng vào bức tường đá, tạo ra một tiếng nổ long trời. Bụi tan đi, Lâm Hân nằm bất động. Lưu Thiết Trụ tự mãn siết chặt nắm đấm. Dám đối đầu trực diện với ta, còn có thể đẩy lùi ta 3 bước. Đáng tiếc, ngươi vẫn phải chết. Cơ Khả và Trình Miễu Miễu tuyệt vọng lao tới. Tiếng gọi, Lâm Hân, Ngô Hoàng, nức nở vang lên. Nhưng đột nhiên, cái xác không hồn kia lại bật ngồi dậy, là thất thanh. Đau quá, gãy tay mất rồi. Tất cả mọi người chết lặng. Lưu Thiết Trụ đứng hình, trong đầu chỉ còn một ý nghĩ. Đùa sao? Trực diện chịu một chiêu thiên truy phá, nhẹ nhất cũng là toàn thân tan nát. Ngươi còn có thể đứng dậy tỉnh tứ. Sắc mặt lão thành chủ lúc trắng lúc xanh. Trình Phong nhìn cảnh này, trong lòng dấy lên một cơn sóng kinh hoàng. Đây là hoàn toàn không nể mặt Lưu thành chủ, kẻ coi trọng thể diện nhất ở quận Sơn Dương này. Lưu Thiết Trụ nghiến răng ken két, tưởng chừng sắp bùng nổ. Nhưng rồi lão đột nhiên phá lên cười ha hả, tiếng cười sảng khoái đến lạ. Mẹ nó, đúng là một nhân tài kiệt xuất. Lão lao tới như một cơn gió, khoác vai Lâm Hân thân thiết như anh em, tuyên bố: từ nay về sau ngươi học ở đạo đường, mọi chi phí phủ thành chủ ta bao hết. Khi con trai Lưu Đại Điêu lao ra phản đối, lão không nói một lời, tung một cước đá hắn bay xa 100 mét. Chịu một trận đòn thì sao?
không được thì chịu 2 trận. Nói rồi Lưu Thiết Trụ vui vẻ rời đi, chỉ để lại một câu: Lâm Hân giao cho ông dạy dỗ, viện trưởng Trình có rảnh thì đến chỗ ta chơi. Trình Miễu Miễu vẫn chưa hết bàng hoàng. Cha, tại sao Lưu Thiết Trụ lại đột nhiên đổi ý? Hắn không phải nổi tiếng nhỏ mọn sao? Trình Phong chắp tay sau lưng, ánh mắt thâm trầm. Hắn ngồi lên được vị trí thành chủ, không phải chỉ dựa vào sức mạnh. Hắn hiểu rõ hơn bất cứ ai sự xuất hiện của Lâm Hân có ý nghĩa gì đối với cả quận Sơn Dương này. Đêm đó trong thư phòng, Trình Phong nhấp một ngụm trà nhìn thẳng vào Lâm Hân. Ngươi vẫn không bằng lòng tiết lộ, làm sao có được nguyên thú hình người sao? Lâm Hân chỉ gãi đầu, ậm ừ. Câu chuyện này quả thực quá phức tạp để có thể nói ra. Cũng được, vậy tôi không hỏi thăm nữa. Trình Phong nheo mắt, ném ra một câu dò xét. Cậu có biết tại sao hôm nay Lưu Thành chủ đột nhiên thay đổi thái độ với cậu không? Lâm Hân nhướng mày, nửa đùa nửa thật. Chẳng lẽ ông ấy thích tôi? Một tiếng thở dài vô tình bật ra từ Trình Phong, kèm theo một câu lỡ lời đầy ẩn ý. Không đâu, ông ấy từng nói trừ tôi ra thì không thể nào có thêm. Bỗng lão giật phát hiện mình lỡ lời, vội vàng cười lảng. Ha ha, nhất thời thất thần, nói bừa thôi, cậu đừng để trong lòng. Tấm bản đồ Thương Sơn phủ được trải rộng. Thật ra lần này gọi cậu đến là muốn nói chuyện của lục quận Võ Quyết với cậu. Thương Sơn phủ tổng cộng có 6 quận. Giữa các quận cạnh tranh nhau đều muốn lộ mặt trước mặt thành chủ. Nơi quan trọng nhất chính là lục quận Võ Quyết 3 năm một lần. Võ Quyết lần này sẽ diễn ra vào tháng sau, nhưng vì người ở quận Sơn Dương ít nhất thành tích các năm đều áp chót, cho nên chúng ta không ôm hy vọng gì. Nhưng sự xuất hiện của cậu khiến chúng tôi đều cảm thấy năm nay có lẽ có thể liều thử một ván. Nhưng Lâm Hân chỉ khẽ xoa cằm, vẻ mặt hững hờ. Thì ra là vậy, muốn ta tham gia Võ Quyết. Trình Phong vẽ nên một viễn cảnh huy hoàng về vinh dự cho quận Sơn Dương. Hư danh không thể mãi ra ăn. Nói chút gì đó thực tế đi, hắn cắt ngang. Nếu tham gia, tôi có được lợi ích gì? Sự trần trụi trong câu hỏi khiến nụ cười của Trình Phong cứng đờ. Cơn giận không thể che giấu khiến chiếc bình trà trong tay ông ta vỡ tan. Đối mặt với một thanh niên không dễ bị lừa phỉnh, ông ta đành dùng kế hoãn binh. Ta đi tìm thành chủ thương lượng, ngày mai trả lời cậu. Rời khỏi thư phòng, Lâm Hân cười khẩy với Cửu Châu thú nương đang bay lượn bên cạnh. 2-3 câu đã muốn lừa ta bán mạng cho các người, mơ đi. Nhưng những cuộc thi thế này rất có ích cho việc nâng cao tu vi. Cửu Châu thú nương vội khuyên. Vậy ta càng không thể tham gia. Lâm Hân khoanh tay giọng điệu trầm trọng. Tu vi nâng cao chậm một chút thì không cần bán mạng để phục hưng yêu tộc các người. Thái độ đàng hoàng một chút cho ta. Sự kiên nhẫn của Cửu Châu vỡ vụn. Nó gầm lên và một cú đấm trời giáng nện thẳng vào đầu Lâm Hân. Một tiếng rầm kinh thiên động địa vang lên. Lâm Hân bị đánh bay như một viên đạn, xuyên thủng bức tường gỗ, lao vào một không gian mờ mịt hơi nước. Khi hắn lồm cồm bò dậy, mắt nhắm mắt mở, cảnh tượng trước mắt khiến hắn hóa đá. Trình Miễu Miễu đang ở trong bồn tắm, ngơ ngác nhìn kẻ đột nhập từ trên trời rơi xuống. Hoảng loạn, Lâm Hân lắp bắp giải thích. Hiểu lầm, là một cuốn sách đánh ta vào đây. Trong lúc bối rối, ánh mắt hắn vô tình lướt qua và một câu cảm thán bật ra trong vô thức. Lớn quá đi. Câu nói đó là giọt nước tràn ly, gương mặt Trình Miễu Miễu đỏ bừng vì tức giận và xấu hổ. Đúng lúc này, giọng Cửu Châu thú nương vang lên đầy khoái trá trong đầu hắn. Quên nói với ngươi, trừ ngươi ra không ai nhìn thấy ta. Mẹ nó, giờ mới nói. Lâm Hân gào lên trong tuyệt vọng, nhưng trong tai Trình Miễu Miễu câu chửi đó lại nhắm vào cô. Còn dám mắng người, tiểu ngũ, bắt lấy tên dâm tặc này. Cô hét lên gọi ra nguyên thú 4 sao Lăng Phong Thủy Mẫu. Vô số băng nhận sắc bắn ra như vũ bão. Một luồng sáng đỏ lóe lên. Cơ Khả xuất hiện, kéo Lâm Hân thoát khỏi vòng vây trong gang tấc. Chạy trốn đến một gốc cây, Lâm Hân vẫn còn run rẩy vì cái lạnh thấu xương từ đòn tấn công. May mà cô thuộc tính hỏa, không thì ta chết cóng rồi. Cơ Khả đỏ mặt, ánh mắt đầy quyến rũ. Nếu Ngô Hoàng lạnh, Cơ Khả bằng lòng dùng hành động làm ấm người. Ha ha, ta ấm lắm rồi. Lâm Hân xua tay ngoảnh ngoậy nhưng Trình Miễu Miễu đã đuổi tới. Dâm tặc đừng chạy. Băng nhận liên tiếp bắn tới. Cơ Khả xoay người dùng chân hỏa của mình đỡ đòn, còn không quên châm chọc. Chỉ xem một cái thôi mà, làm gì nhỏ mọn vậy. Chỉ cần Ngô Hoàng muốn xem, nô gia tuyệt đối thỏa mãn bất kỳ nhu cầu của người. Trong lúc cô quay lại nhõng nhẽo với Lâm Hân, một luồng băng nhận đã im lặng áp sát.
Không chút do dự, Lâm Hân lao lên, vung quyền đón đỡ. Bây giờ thật sự không phải lúc nói chuyện này. Quyền đầu truyền tới cảm giác lạnh buốt khiến cậu la lên oai oái. Ngô Hoàng. Cơ Khả hai mắt long lanh. Đây là lần thứ 2 người cứu Nô gia. Trừ lấy thân báo đáp, Nô gia không biết làm sao. Trình Miễu Miễu gầm lên lao tới như một con thú bị thương. Ta đúng là đã nhìn lầm ngươi, bây giờ ta phải sửa chữa sai lầm của mình. Nhưng trong cơn giận dữ, cô không để ý đến vũng băng vụn dưới chân do chính đòn tấn công bị Lâm Hân đánh bật lại. Một tiếng a vang lên, cô trượt chân ngã sõng xoài, vùng đất cấm kỵ không chút che giấu lộ ra. Lâm Hân hai mắt tỏa sáng như đèn pha, hận không thể dừng lại khoảnh khắc này. Trình Miễu Miễu ngồi khép nép dưới đất, nước mắt lưng tròng, giọng run rẩy. Ngươi nhìn thấy rồi. Ta không thấy gì cả. Lâm Hân lè lưỡi, buột miệng nói dối, chuyện đến nước này ta cũng không giấu nữa. Thật ra, ta là một người mù. Ngươi nói dối. Tiểu Ngũ, chúng ta lên. Thẹn thùng tột cùng biến thành cơn cuồng nộ, những mũi băng nhận dày đặc được tạo ra. Lâm Hân mồ hôi chảy dài hoảng sợ. Trình Miễu Miễu là thuộc tính thủy, cộng thêm con bạch tuộc phát động tấn công băng đó, làm không ổn sẽ chết người à. Ngay khi Lâm Hân nghĩ mình sắp chết, một giọng nói uy nghiêm từ trên cao vọng xuống. Dừng tay! Trình Phong đứng trên mái nhà, uy nghi như một vị thần. Các ngươi đang làm gì, muốn phá tan võ tâm đường sao? Trình Miễu Miễu hai mắt đẫm lệ chỉ về Lâm Hân. Cha, Lâm Hân này là tên biến thái, không thể giữ hắn lại. Nghe vậy Trình Phong chỉ có thể trấn an. Quá trình ta đều nhìn thấy, yên tâm, cha đòi lại công đạo, con về phòng thay đồ trước đi. Sau khi đã đuổi Trình Miễu Miễu về phòng, ông ta mới quay sang, ánh mắt đe dọa nhìn cậu. Lâm Hân, ngươi còn gì muốn nói? Lâm Hân cúi gằm mặt thở dài. Nếu bị ông thấy hết rồi, vậy ta? Nhưng rồi linh cơ khẽ động. Ông ta đều đã chứng kiến nguyên cả quá trình rồi. Cũng chính là nói ông ta vẫn luôn ở trên mái nhà xem kịch sao. Toàn bộ sự hỗn loạn này, từ đầu đến cuối, chính là một cái bẫy hoàn hảo để ép hắn phải khuất phục. Sáng hôm sau tại Võ Tâm Đường, Trình Phong vỗ tay tuyên dương trước mặt mọi người, gương mặt rạng rỡ. Sau một đêm tận tâm dạy dỗ, bạn Lâm Hân đã nhận thức sâu sắc sai lầm của mình và tình nguyện tham gia đội bằng lòng cống hiến sức lực cho quận ta. Bên dưới, Lâm Hân và Trình Miễu Miễu, hai kẻ thù không đội trời chung, giờ đây ngồi cạnh nhau như những đồng đội bất đắc dĩ, chỉ có thể ngầm chửi rủa con cáo giả kia. Phải rồi, Lâm Hân hờ hững lên tiếng, chẳng phải nói cần 3 người sao? Người thứ 3 là ai? Trình Phong cười đầy ẩn ý, hắn chẳng phải đến rồi sao? Cánh cửa bật mở, Lưu Đại Điêu sải bước vào, ôm mặt cười lớn một cách man dợ. Tiểu tử, tuy ngươi may mắn nhặt về một mạng, nhưng gia nhập tiểu đội của ta thì không may mắn như vậy nữa đâu. Thân là đội trưởng, ta nhất định sẽ chăm sóc ngươi thật tốt. Lâm Hân đèn lại. Cậu sớm nên nghĩ đến điều này à? Nhưng Lưu Đại Điêu còn chưa kịp thể hiện quyền uy. Trình Phong đã thản nhiên tuyên bố, Đại Điêu, đội trưởng năm nay sẽ do Lâm Hân đảm nhiệm. Không khí ngưng đọng. Lưu Đại Điêu sững sờ, còn Lâm Hân đã mỉm cười cầm lấy cây roi ra, quất nhẹ vào lòng bàn tay một cách thích thú. Xem ra, phải là ta luyện ngươi rồi. Dựa vào đâu? Sự sỉ nhục khiến Lưu Đại Điêu gầm lên. 3 năm trước đều là con làm đội trưởng, dựa vào đâu năm nay để hắn làm chứ? Có tin con đi tìm cha con nói chuyện này không? Trình Phong chỉ khoác vai hắn, ghé vào tai thì thầm một câu chí mạng. Đừng quên hôm qua cha ngươi vì ai mà muốn đánh ngươi. Thành chủ chắc cũng sẽ ủng hộ ta. Trình Miễu Miễu thì khinh bỉ ra mặt. 3 năm liên tục thất bại còn dám nhắc đến 2 chữ đội trưởng. Đồng ý thì ở lại, không thì cút. Mọi đường lui bị cắt đứt, Lưu Đại Điêu chỉ có thể cười gượng, mồ hôi túa ra như tắm. Ha ha, ta chỉ là tùy tiện hỏi mà thôi. Đồng ý. Chắc chắn đồng ý. Lâm Hân thì xòa tay hờ hững. Ta chẳng sao cả, để hắn làm đội trưởng đi. Nghe vậy Trình Miễu Miễu gầm lên, mắt long sòng sọc. Ngươi cũng câm miệng, năm nay nếu còn làm mất mặt thì ngươi cũng chuẩn bị lấy cái chết tạ tội đi. Nhìn thấy Trình Miễu Miễu phẫn nộ rời đi, Lưu Đại Điêu đắc ý châm chọc. Hề Hoa Miễu Miễu còn bảo vệ ngươi, hôm nay đã hận không thể xé xác ngươi. Tiểu tử, ngươi đắc tội muội ấy chỗ nào vậy? Lâm Hân gãi đầu thản nhiên đáp một câu khiến Lưu Đại Điêu chết lặng. Chuyện nhỏ thôi, hôm qua lúc cô ấy tắm ta thấy hết rồi. Cảnh tượng hai người nhấp nhô trong bồn tắm khiến cho hắn khóc ròng tuyệt vọng. Để bồi dưỡng tinh thần đồng đội cho đội hình quái dị này, Trình Phong ra nhiệm vụ đầu tiên.
Đến Đại Hùng Sơn hái thuốc, chuẩn bị luyện đan cho võ quyết. Tại Đại Hùng Sơn, Lưu Đại Điêu léo đẽo theo sau, chỉnh Miễu. Miễu luôn miệng khoe khoang. Miễu, ta nghe nói gần đây là thời gian thiết bối Hùng xuất hiện, nhưng cô yên tâm, ta sẽ bảo vệ cô. Tối qua, A Hổ của ta nâng cao đến Nguyên Thú 3 sao rồi. Nhưng chỉ nhận lại sự lạnh lùng của cô. Hắn đành trút giận lên người Lâm Hân. Tiểu tử hai chúng ta ở đây hái thuốc, người qua bên đó. Lâm Hân chẳng buồn đôi co, tách ra đi riêng. Một mình trong rừng sâu, Cửu Châu Thú Nương đưa ra một đề nghị táo bạo. Nơi này linh khí dồi dào, thảo dược chân quý vô số, hay là thử luyện hóa đại bổ đan hoàng gia đặc chế ngay tại đây? Lâm Hân không do dự. Hàng loạt linh dược quý hiếm được cậu thu thập, nào là bạo hỏa anh đào, trân châu phỉ thúy hoa, bền bỉ thảo, hỏa long mang, trúc nhan quả, thông đạt tiêu, thanh tâm quả, tiêu hỏa điểm. Cửu Châu Thú Nương nhìn các thảo dược kia mà cảm thán. Đại Hùng Sơn không hổ là nơi linh khí dồi dào, các loại thảo dược chân quý đều có thể tìm được. Theo sự chỉ điểm của Cửu Châu Thú Nương, Lâm Hân bắt đầu vận khí luyện hóa, đem linh khí sản sinh khi dung hòa dược thảo hấp thu vào cơ thể. Nhưng hắn đã đánh giá thấp sự cuồng bạo của linh khí nơi này. Năng lượng từ thảo dược hòa cùng linh khí thiên địa ồ ạt tràn vào cơ thể, vượt xa giới hạn chịu đựng. Lâm Hân miệng phun máu phè phè, tay ôm lấy ngực. Nóng quá, ngực nóng quá. Thấy bất thường, Cửu Châu Thú Nương la lên oai oái. Tiêu rồi, ta thất sách rồi. Lúc ngươi đang hấp thu linh khí thảo dược, cơ thể cũng đang hấp thu linh khí thiên địa. Hai luồng năng lượng bất đồng, cơ thể nhất thời không chịu nổi nhiều năng lượng như vậy. Chắc chắn không gánh nổi. Hai mắt gần đầy tơ máu, Lâm Hân gào lên trong tuyệt vọng. Ngươi cũng quá biết hại người rồi đó. Mau nghĩ cách đi, ta sắp nổ tung rồi. Trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc, nó chỉ còn một lựa chọn duy nhất. Trang sách mở ra, Cơ Khả được triệu hồi. Cơ Khả, đây là lúc thích hợp rồi. Hiểu. Không một lời thừa thãi, Cơ Khả hai mắt tỏa sáng lao đến ôm chầm lấy Lâm Hân. Ngô Hoàng, xin hãy dịu dàng một chút. Nô gia đã đợi mấy ngàn năm rồi. Chuyện gì đến cũng đến, bản nhạc giã chảy trên Sóc Bom Bo đã vang lên. Một cột cầu vồng khổng lồ bắn vọt lên trời. Từ xa cũng có thể trông thấy hào quang của nó. Động tĩnh lớn này đã khiến Trình Miễu và Lưu Đại Điêu chú ý. Lâm Hân đào được thảo dược chân quý gì rồi sao? Ta qua xem thử. Động tĩnh lớn như vậy, dụ hung thú đến thì nguy, phải là thảo dược mạnh cỡ nào mới có thể phát ra ánh sáng như vậy. Khi Lâm Hân tỉnh lại, cậu gãi đầu ngơ ngác. Y phục của ta đâu? Ở gần đấy, Cơ Khả yếu ớt lên tiếng. Ngô Hoàng, quần áo của người ở chỗ ta này. Lâm Hân ngơ ngác nhìn cô khó hiểu. Quần áo của cô sao mất tiêu rồi? Cơ Khả thẹn thùng. Đáng ghét, người thật biết giả bộ ngốc mà. Y phục của nô gia không phải đều bị ngài xé vụn một cách thô bạo rồi sao? Lâm Hân mặt ngây như phỗng. Lần đầu tu luyện cứ như vậy mà mơ hồ kết thúc rồi. Chuyện chí mạng hơn là một chút ký ức cũng không có giữ lại. Cửu Châu Thú Nương không khỏi thúc giục hai người rời khỏi. Lúc nãy động tĩnh của hai người quá lớn, rất dễ dụ người khác đến đây, bị nhìn thấy thì không hay. Nghe vậy Cơ Khả lảo đảo đứng lên. Được, để ta thử. Cô lảo đảo ngã nhào về phía cậu. Cô bị sao vậy? Lâm Hân tiến tới đỡ lấy, ân cần hỏi thăm. Cơ Khả thẹn thùng cả hai ngọn núi. Đáng ghét, biết rõ mà còn hỏi. Đợi nô gia hồi phục lại, lần sau nhất định khiến người không đứng lên được. Nô gia đi nghỉ ngơi trước, nói rồi cô dần tan biến, hóa thành một viên ngọc bội ấm nóng rơi vào tay Lâm Hân. Khế ước của cậu với Cơ Khả đã được thành lập, sau này chỉ cần dùng ngọc bội nguyên thú triệu hồi. Đột nhiên, Lâm Hân cảm nhận được một luồng khí tức mạnh mẽ đang áp sát. Có người đến. Hắn vội vàng kéo Cửu Châu Thú Nương ẩn nấp. Một bóng người đáp xuống, giọng nói lạnh lùng vang lên. Kỳ lạ, linh khí đột nhiên biến mất. Chẳng lẽ phát hiện ta đến gần nên bỏ chạy rồi? Nguyên thú gì có thể có năng lực nhận biết nhạy bén như vậy? Không đúng, linh khí mạnh như vậy không thể nào là nguyên thú. Chắc chắn là ai đó tìm thấy linh thảo cực phẩm. Kẻ này là Dương Mạch của Hoài Võ Quận. Ánh mắt hắn quét quanh một lượt rồi đột ngột đánh một chưởng vào bụi cây gần đó. Ra đây! Từ trong bụi cây, Trình Miễu và Lưu Đại Điêu ngã nhào ra. Cả hai đều bị chấn động bởi uy lực của đòn tấn công. Dương Mạch nheo mắt, nở nụ cười âm trầm. Ta còn tưởng là ai? Hóa ra là ngôi sao tương lai của quận Sơn Dương, linh thảo cực phẩm, là do các ngươi tìm thấy sao? Nấp sau một tảng đá, Lâm Hân nín thở quan sát.
Phía trên Lưu Đại Điêu vẫn còn đang ngơ ngác, không hiểu linh thảo cực phẩm từ đâu ra, trong khi Trình Miễu Miễu đã nhận ra kẻ trước mặt, sắc mặt cô trở nên vô cùng nghiêm trọng. Dương Mạch, giọng cô lạnh băng, ngươi dám vượt quận đến Đại Hùng Sơn, phủ chủ Thương Sơn nghiêm cấm các quận trộm tài nguyên của nhau. Dứt lời, một nỗi lo lắng chợt dấy lên trong lòng cô. Lâm Hân đâu rồi? Chẳng lẽ đã bị hắn? Ở xa quan sát, Lâm Hân cũng đã sâu chuỗi được toàn bộ sự việc. Hóa ra đây là một đối thủ cạnh tranh từ địa bàn khác, một kẻ trộm lén lút và đểu cáng. Dương Mạch thở dài thiếu kiên nhẫn, phiền chết đi được. Ta chỉ định tìm chút đồ, không ngờ hai người lại chạy đến đây. Nếu đã bị phát hiện... Hắn cười khinh khỉnh, nén ra hai con linh thú. Vậy thì chỉ có thể để hai người mãi mãi im lặng. Một luồng áp lực kinh người bùng nổ khi hai con nguyên thú hùng mạnh hiện thân. Thao Diệm Cực Tước, 5 sao rực lửa và Kiên Nhẫn vị 4 sao đầy gai nhọn. Chứng kiến cảnh tượng đó, Lâm Hân không hề sợ hãi, mà ngược lại, ánh mắt hắn sáng lên đầy học hỏi. Cùng lúc triệu hồi hai nguyên thú để chiến đấu, thao tác này thật đáng để nghiên cứu. Hắn bất giác nghĩ về lần luyện hóa hỗn loạn với Cơ Khả. Lần đầu tiên qua loa quá, phải mau chóng nâng cao thực lực để làm lại lần nữa một cách đàng hoàng mới được. Trộm đồ của người khác còn muốn giết người diệt khẩu. Lưu Đại Điêu gầm lên, sự phẫn nộ lấn át cả nỗi sợ. Trên đời này còn có kẻ ngông cuồng hơn cả tiểu gia ta. Đừng khinh địch. Trình Miễu Miễu quát, kéo hắn về thực tại. Hắn là thiên tài truyền kỳ từng tham gia võ quyết. Tiểu Ngũ dùng thuộc tính khắc chế giải quyết con gà lửa đó trước. A Hổ cầm chân con nhím. Kế hoạch được vạch ra rõ ràng và hợp lý, nhưng Dương Mạch chỉ nhếch mép cười khẩy. Chiến thuật lạc hậu. Đột nhiên, một cảnh tượng điên rồ diễn ra. Con Thao Diệm Cực Tước không tấn công kẻ địch, mà lại quay sang phun một luồng lửa dữ dội vào chính đồng đội của mình, con Kiên Nhẫn vị. Lửa bao trùm lấy lớp gai nhọn, biến con nhím hiền lành thành một quả cầu lửa đầy gai chết chóc. Chiến thuật điên rồ này khiến cả Trình Miễu Miễu, Lưu Đại Điêu và cả Lâm Hân đang ẩn nấp đều phải sững sờ. Người của mình đánh người của mình. Cùng lúc tại một nơi xa xôi nào đó, một tên thuộc hạ hớt hải chạy vào bẩm báo cáo phó thành chủ Dương Mạch không có ở trong thành. Cô gái ngồi trên ghế khẽ ồ lên một tiếng, đôi chân thon dài đung đưa chiếc giày cao gót một cách tinh nghịch. Cô nở một nụ cười đầy ẩn ý. Tên Dương Mạch này lại đang sinh sự nữa rồi sao? Được bao bọc trong biển lửa, con Kiên Nhẫn vị biến thành một quả cầu gai rực cháy, điên cuồng lao về phía A Hổ. Nguyên thú của Lưu Đại Điêu bị hất văng đi trong tiếng thét kinh hoàng của hắn. Bất ngờ, trái cầu lửa quay ngoắt 180 độ. Mục tiêu tiếp theo của nó là Trình Miễu Miễu. Tiểu Ngũ vội phun ra một màn xương băng, nhưng trước sức nóng kinh hoàng và lực xung phá được cường hóa, lớp băng phòng ngự mỏng manh vỡ tan. Tiểu Ngũ bị tông bay, quả cầu lửa vẫn không có dấu hiệu dừng lại, lao nhanh về trước. Trình Miễu Miễu ôm lấy Tiểu Ngũ vào lòng tuyệt vọng. Sự kết hợp quái dị giữa lửa và gai đã khắc chế hoàn toàn thuộc tính băng của cô. Đây mới là kỹ xảo chiến đấu tiên tiến nhất. Dương Mạch đắc ý cười lớn. Cái trò một chọi một của các người xưa rồi. Đối mặt với sức mạnh tuyệt đối, Lưu Đại Điêu cắn răng, lần đầu tiên trong đời tỏ ra đàn ông. Miễu Miễu, tôi cầm chân hắn, cô mau chạy về báo tin. Chia nhau ra chạy, Trình Miễu Miễu quyết đoán hơn. Đó là lựa chọn duy nhất để đảm bảo ít nhất một người có thể thoát. Hai tên ngốc. Dương Mạch cười khẩy. Thật sự cho rằng hai chân có thể chạy nhanh hơn hai cánh sao? Thao Diệm Cực Tước gầm lên, sải cánh bay vút lên cao rồi phun xuống một vòng vây lửa, chặn đứng mọi lối thoát. Đường lui bị cắt đứt, Trình Miễu Miễu chỉ có thể lên tiếng trấn an. Không có nguyên thú, chúng ta cũng có thể đánh, chuẩn bị chiến đấu. Tên Lưu Đại Điêu nghe vậy càng hoảng loạn. Điên rồi sao? Tay không tấc sắt đánh với một quả cầu lửa ư? Hắn ôm mặt mếu máo trong tuyệt vọng. Tiêu rồi, trừ phi ông trời hiển linh, nếu không chúng ta chết chắc. Ngay lúc đó, Lâm Hân từ trên trời giáng xuống, chuẩn xác dẫm thẳng lên đầu con Kiên Nhẫn vị đang rực cháy, dập tắt nó ngay tức khắc, không quên khiêu khích Lưu Đại Điêu. Với trí thông minh của nhà người, cũng đừng đi tham gia cuộc thi nữa. Ông trời, đội trưởng, Lưu Đại Điêu bật khóc nức nở. Trình Miễu Miễu cũng mừng rỡ không tin vào mắt mình. Ánh mắt Trình Miễu Miễu nhìn Lâm Hân chỉ toàn màu hồng. Chết tiệt, tên này đúng là ngầu lòi, đẹp trai quá. Ngây ra làm gì? Mau về báo tin chỗ này giao cho ta. Lâm Hân quát. Lưu Đại Điêu không chút do dự kéo tay Trình Miễu Miễu bỏ chạy.
Vâng, đội trưởng, người cố lên. Ta về gọi viện binh. Đừng miễn cưỡng, cầm chân là được. Người đánh không lại hắn đâu. Đối mặt một mình với Lâm Hân, Dương Mạch khinh thường. Tiểu tử, ngươi trốn ở gần đây nãy giờ. Dược thảo giải phóng linh khí xung thiên là bị ngươi lấy đi rồi à? Lâm Hân gãi đầu, cười hề hề ngây ngô. Xung thiên? Ngươi hình dung khoa trương quá rồi. Kích cỡ của ta tuy không nhỏ, nhưng cũng không xuất sắc đến mức đó. Câu trả lời chẳng ăn nhập khiến Dương Mạch tức điên. Bớt giả điên giả khủng với ta. Giao đồ ra đây. To thì sao hả? Hay lắm sao? Hắn gầm lên, ra lệnh cho hai nguyên thú cùng xông lên. Một người hai thú, cách đánh này phải học hỏi mới được. Lâm Hân lẩm bẩm, ném ra viên ngọc bội. Cơ Khả, chúng ta cũng lên nào. Cơ Khả cả người bao bọc trong ngọn lửa hiện ra. Dương Mạch, chết lặng. Nguyên thú, hình người. Hắn vội lấy ra một chiếc thủ trạc thủy tinh để thăm dò. Một học sinh của đạo đường giờ tệ lại có nguyên thú hình người, đúng là nhặt được bảo bối rồi. Để ta xem thực lực của nó là gì. Nhưng khi con số hiện lên trên chiếc thủ trạc, mặt hắn tái mét. 8, nguyên thú 8 sao? Lâm Hân cũng ngỡ ngàng quay sang Cơ Khả. Cô lên cấp lúc nào vậy? Lúc nãy lúc Ngô Hoàng tuôn trào. Cơ Khả e thẹn đáp. Trời, hiệu quả rõ rệt vậy sao? Nâng 4 sao chỉ cần một phát. Lâm Hân mừng như bắt được vàng. Lời to rồi. Thao Diệm Cực Tước không biết sợ, há mồm phun lửa lao tới. Cơ Khả chỉ hừ lạnh một tiếng, ánh mắt đầy vẻ khinh thường. Chút hỏa lực này cũng xứng huynh hoang trước mặt ta. Cô chỉ nhẹ nhàng phất tay. Một luồng chân hỏa còn khủng khiếp hơn gấp bội gầm thét lao về phía trước, nuốt chửng cả hai nguyên thú của Dương Mạch trong nháy mắt. Sức nóng kinh hoàng tạo ra một cái hố khổng lồ cháy đen trên mặt đất. Xa xa, Dương Mạch vừa chạy thoát thân, vừa nghiến răng chửi rủa trong nước mắt, lòng tự tôn và cả nhan sắc kiêu ngạo nhất đều bị tổn hại. Tiểu tử, Dương Mạch ta thề, không tiếc bất cứ giá nào cũng phải trừ khử ngươi trước cuộc thi. Đánh không lại thì chạy, đúng là một kẻ thực tế. Lâm Hân cảm thán. Nhưng Cơ Khả đã áp sát từ phía sau, giọng nói đầy mê hoặc. Ngô Hoàng, hoang vu hẻo lánh, xung quanh không người ta muốn. Lâm Hân ngượng ngùng chỉnh trang y phục, miệng thì than thở. Không phải ăn thì là ngủ, trong đầu toàn là loại sở thích cấp thấp này, đúng là hết cách với cô. Một tiếng gầm dữ tợn cắt ngang màn ái muội. Một con thiết bối hùng 4 sao khổng lồ xuất hiện. Làm hỏng việc tốt của ta. Cơ Khả tức giận, ném ra một quả cầu lửa, nhưng hỏa cầu khổng lồ lại không để lại chút thương tích nào trên người nó. Nó thuộc tính thổ, tấn công hệ mộc hoặc băng mới có hiệu quả với nó. Cửu Châu Thú Nương giải thích, vùng lưng là nơi cứng nhất, nhưng cũng chính là tử huyệt của nó, ngay đốt sống cuối cùng. Lâm Hân nhẹ nhàng né chiêu, cậu không ngừng thắc mắc. Đơn giản như vậy, Lưu Đại Điêu nói thiết bối hùng rất khó đối phó à? Thì ra thiết bối hùng đã từng là thú tuần thành của yêu đô, vậy nên Cửu Châu Thú Nương mới rõ ràng như vậy. Thì ra là vậy. Lâm Hân hai mắt phát sáng, ra hiệu cho Cơ Khả thu hút sự chú ý của con gấu. Hàng loạt quả cầu lửa được Cơ Khả ném về phía nó, điều này đã chọc giận thiết bối hùng, nó gầm gừ lao thẳng về Cơ Khả, trong giận dữ. Chớp thời cơ, Lâm Hân bay vút lên, ngón tay khép lại ngắm chuẩn. Tuyệt chiêu đâm cúc hoa được cậu thi triển chính xác. Thiết bối hùng rú lên một tiếng thảm thiết, máu mồm phun ra rồi ngã vật ra đất, đi bán muối tức thì. Linh nghiệm như vậy, Lâm Hân kinh ngạc. Thanh niên, Cửu Châu Thú Nương tự đắc, tri thức chính là sức mạnh. Nhưng rồi, từ trong rừng sâu, hàng loạt tiếng gầm gừ khác vang lên. Cả một bầy thiết bối hùng đang kéo đến. Lâm Hân không hề sợ hãi, ngược lại mắt hắn sáng lên một nụ cười kinh dị. À, lần này sắp phát tài rồi. Lúc này, tại phủ thành chủ, Lưu Đại Điêu mặt không còn giọt máu hét lên. Chà, người còn tâm tư uống trà sao? Mau đi cứu người à? Lưu Thiết Trụ lại bình thản nhấp một ngụm trà. Dương Mạch này không phải người thường. 2 tháng trước, hắn đã được phá lệ đề bạt lên làm phó thành chủ của Hoài Võ Quận. Các người biết điều này có ý nghĩa gì không? Lưu Đại Điêu giật thót mình, lắp bắp. Người từng nói làm phó thành chủ phải được phủ chủ đề bạt mới được, lẽ nào hắn? Chỗ dựa của Dương Mạch chắc chắn là phủ chủ. Bây giờ ta qua đó chính là đối đầu với phủ chủ. Điều này sẽ chôn vùi tiền đồ của ta. Lưu Thiết Trụ không nhanh không chậm nói, hắn đã cho người đi thám thính, nếu không có gì thay đổi thì sẽ có 3 kết quả xảy ra. 1. Lâm Hân thua trận, đúng lúc có thể giết nhuệ khí để hắn thật thà tu hành, đạt thành tích tốt trong cuộc thi. 2. Lâm Hân bị giết, ta có thể mượn cơ hội này đi tìm phủ chủ đòi lợi ích.
3. Lâm Hân thắng có thể trấn áp các quận khác, đừng nghĩ đến chuyện chiếm tiện nghi của quận Sơn Dương ta. Vẫn là chúng ta tất thắng rồi. Lỡ Lâm Hân thật sự thắng, phủ chủ sẽ không bỏ qua cho chúng ta đâu. Lưu Đại Điêu lo lắng. Lưu Thiết Trụ cười lớn, để lộ bộ mặt của một con cáo già. Sao ta có thể không suy nghĩ mấy vấn đề này? 3 năm trước, phủ chủ bảo ta chuẩn bị 100 con thiết bối hùng tặng cho quốc quận làm thú hộ thành. Trải qua mấy năm sinh sôi, thiết bối hùng trên Đại Hùng Sơn sắp đủ rồi. Đúng lúc ta đem toàn bộ hiến cho phủ chủ. Ông ấy vui mừng, nói không chừng còn thưởng cho ta. Hai cha con kẻ tung người hứng, Trình Miễu Miễu chỉ có thể đen mặt tức giận. Lúc này, tên thám được Lưu Thiết Trụ phái đi Đại Hùng Sơn đã hớt hải trở về. Nghe xong, Lưu Thiết Trụ vui mừng gật đầu, cười ha hả. Tốt, Lâm Hân thật sự thắng rồi. Ta quả nhiên không nhìn lầm người. Người đâu chuẩn bị lên núi bắt gấu tặng cho phủ chủ. Nghe vậy, tên thám tử chỉ có thể nhẹ giọng nhắc nhở. Thanh chủ, ngài không cần đi bắt nữa. Thiết bối hùng của Đại Hùng Sơn toàn bộ bị Lâm Hân tiến đi bán muối rồi, không bỏ sót con nào. Nụ cười trên mặt Lưu Thiết Trụ cứng đờ, hai mắt trắng dã, hàng ngàn câu hỏi vì sao tràn ngập trong đầu ông ta.